Đây em đang sửa một con bếp từ Nationa, nhãn hiệu là KZK221DS, có lỗi H15. Bếp Nationa dương. Đấy, em bật bếp này nhá. Đấy, giờ hai bếp đã hoạt động thử lại. Tiện đây em bác nào có nhu cầu sửa bếp từ nội địa hoặc là mua bếp từ nội địa thì alo em Toán, nội địa Nhật nhá. Đó. Đây, tăng hết công suất này. Sửa chữa em đảm bảo đo dòng các thứ đầy đủ hết cho các bác. Rồi, video xin kết thúc. Báo lỗi H15 nội địa Nhật.